Hello, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay chúng ta lại tiếp tục đi tìm kiếm những cái lỗi sai của những người chơi ở các máy chủ mới. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đến với máy chủ 178, một trong số những máy chủ rất mới. Và người chơi này đã chơi được trong cái máy chủ này cỡ 73 ngày. Như vậy là chỉ còn có 2 ngày nữa thôi là mở các sĩ quan hiện đại. Và chúng ta sẽ cùng xem những cái tài khoản này nó đã có cái điểm gì mà chúng ta có thể rút được kinh nghiệm từ anh chàng này. Ok. Rồi, trước tiên thì anh chàng này có chia sẻ là anh ta đã nạp vào trong trò chơi game này mỗi tháng khoảng độ 2 triệu đồng để mua các gói hợp đồng vũ khí và hội kín nhằm tăng cường một số vật phẩm ở trong trò chơi game. Và mình check thì thấy anh chàng này đang có mức tiêu thụ là 4.120 điểm, tức là đang ở thành viên hạng bạc thôi. Với số lượng tiêu phí tính đến thời điểm hiện tại chắc là cỡ khoảng độ 5 đến 6 triệu đồng. Chúng ta sẽ cùng xem trong cái tài khoản này, trong giai đoạn đầu này có cái điều gì đặc biệt mà mình phát hiện ra, và chúng ta sẽ cùng nhau xem nhé. Trước tiên là về đơn vị, về sĩ quan thì anh do là mới có 73 ngày thôi cho nên là anh ta mới chỉ có một sĩ quan đã được thức tỉnh là Percy, cái này chắc chắn rồi. Anh ta sẽ dự định nâng cấp nốt cô làng anh hùng nhân dân và sau đó tiến đến cô làng Dạ Oanh làm sĩ quan tiếp theo. Thì anh hùng nhân dân mới đang có bộ kỹ năng này. Về mặt sĩ quan này thì mình cũng không có gì để bàn cả, bởi vì cũng không có nhiều, và thực tế là toàn bộ tượng vàng anh ta có là đều dồn hết vào đây rồi, không sai, không gì sai cả. Đến cái phần đơn vị chúng ta bắt đầu thấy có vấn đề ở đây. Ở đây thì thoạt nhìn qua với 72 ngày, 73 ngày chơi game, anh ta đạt được 3 cái đơn vị 7.1. Mình nghĩ rằng tốc độ xây dựng quân đội của anh ta là khá là nhanh. Và check cái bảng xếp hạng thì anh ta đứng ở đâu đó cỡ top 15 đến top 20 ở trong cái bảng xếp hạng máy chủ 178. Sau khi mở cái thành phố cấp độ 3 được có mấy ngày thôi. Ok. Thì đây là những cái đội hình mà anh ta đang có. Thì các bạn nhìn qua cái phần đội hình này, các bạn có nhận xét là gì? Ở đây mình thấy có một cái điểm sai lầm mà khả năng là nhiều người chơi đang mắc phải. Đó là chúng ta đang bị ghim cái tư tưởng của những người chơi cũ, tức là những người chơi có các đơn vị hiện đại, sau đó ép vào trong cái tài khoản của những người chơi mới ở các máy chủ mới, khi mà chúng ta vẫn còn đang chật vật đi tìm kiếm những đơn vị 7.1 đầu tiên. Thế thành ra là chúng ta bị định hướng sớm quá, nên chúng ta lựa chọn những cái đơn vị mà nó không phù hợp với cái giai đoạn của mình. Mình gọi là không phù hợp với giai đoạn này là bởi vì các bạn đang định hướng một cái đội hình pháo binh từ sớm. Cái này điều này là tốt thôi, nhưng mà đang ở 7.1 như thế này mà chúng ta chuyên về pháo như thế này thì các bạn sẽ bị thua thiệt ở đâu? Các bạn sẽ bị thua thiệt ở trong cái này. Trong cái này. Phần chơi chiến dịch này bạn sẽ gặp rất nhiều khó khăn nếu như chúng ta muốn vượt qua các phần chơi chiến dịch. Mình cũng chưa rõ là căn cứ là level 29 thì ở bản đồ 924 là đã nhanh hay là muộn. Nhưng mình nghĩ rằng là với cái hướng xây dựng đội hình của các bạn này thì anh ta sẽ gặp khó khăn trong quá trình mà chúng ta chơi chiến dịch. Bởi vì sao? Đơn vị xe tăng diệt tăng nó không có khả năng chống chịu trước các cái binh đoàn hắc quạ lớn. Cho nên là việc các bạn đầu tư về pháo có thể tăng cường hỏa lực thật tốt. Cái này, điều này là lý thuyết là đúng. Nhưng mà cái đơn vị chống chịu của các bạn nó không đủ thời gian, nó không đủ độ bền, nó không đủ kháng để có thể sống sót, thì pháo binh của các bạn nó sẽ bị rất dễ bị đe dọa trong các cái phần chơi chiến dịch. Cho nên là chúng ta cũng không thể vượt qua được cái phần chơi chiến dịch. Cái thứ hai nữa là bạn ấy vừa mới ra mắt hải quân là ngày thứ 65, đến bây giờ có hơn 10 ngày thôi thì anh ta đã có một đơn vị tàu phòng không, tàu tên lửa là 7.0. Đó. Thì cái này là cái đơn vị này là cái đơn vị mà sau này các bạn hoàn thiện được cấp độ 7.1 lên đến 7.2 thì chúng ta mới nên chọn. Còn sau mới đang hình thành một cái nền móng mà chúng ta đã chọn ngay một cái đơn vị như thế này thì khả năng là nó sẽ hơi khó khăn trong các phần chơi chiến dịch các bạn ạ. Thì có thể là nếu như cái tài khoản này lên cấp độ 4, nó đánh ở trên các bản đồ mà có biển, chúng ta có tàu tên lửa tốt, chúng ta cũng có thể bắn tốt. Nhưng mà dĩ nhiên là trong giai đoạn đầu này thì cái việc mà
một mình đánh tốt, nhưng mà các thành viên trong liên minh của mình chắc gì họ đã đánh tốt, và tổng thể thì khả năng là mình vẫn thua, đúng không? Mình thắng thì không sao, nhưng mà mình vẫn thua, thì cái việc mà bạn đầu tư một cái đơn vị này từ sớm nó sẽ không có lợi về lâu về dài. Bằng chứng là chúng ta đi các phần chơi chiến dịch dành cho hải quân là nó sẽ càng ngày càng khó. Thế nên là gì? Ở trong cái tài khoản này thì mình có lẽ là khuyên cái chủ nhân tài khoản này một điều là các bạn nên xem lại các cái video clip gần đây nhất về lựa chọn các đơn vị khởi đầu ở trong trò chơi game. Còn nếu như bạn đã nâng như thế này rồi thì chúng ta bắt buộc phải theo, và sẽ phải có một cái khoảng thời gian bị hẫng. Tức là chúng ta sẽ không thể đi tiến xa hơn trong chiến dịch, bị hẫng, bởi vì chúng ta cần một khoảng thời gian để sửa lại cái đội hình. Thế thì mình vẫn nhắc lại ở trong video clip này để cho những người mới ở các máy chủ 180 trở đi chúng ta xem được, chúng ta điều chỉnh lại. Thì trong giai đoạn đầu này chúng ta nên ưu tiên những cái đơn vị nào? Thứ nhất là chúng ta nên ưu tiên cái đơn vị pháo binh của phe đỏ này. Cái đơn vị này lên 7.1 là ok. Đó. Đưa nó lên 7.1 trước tiên. Còn phe xám thì chúng ta sẽ chọn cái gì? Phe xám chúng ta sẽ chọn cái đơn vị bộ binh này để đưa nó lên 7.1 thay vì cái đơn vị xe diệt tăng này nhá. Đó, 7.1 đầu tiên của cái phe sư đoàn tiên phong ấy lên đến 7.1, bởi vì cái đơn vị này nó sẽ giúp chúng ta hấp thụ hỏa lực của các binh đoàn hắc quạ trong chiến dịch cực kỳ tốt, để cho pháo binh của cái phe đỏ, phe đảng trật tự này nó có thể có thời gian để tung ra hỏa lực. Còn phe xanh các bạn chơi gì? Các bạn không nên chơi pháo của phe xanh, mà chúng ta nên chơi một cái đơn vị làm máy bay ném bom của phe xanh. Thay vì chúng ta nâng là đơn vị tiêm kích của phe xám như thế này thì level 110 như này, bạn đổi dồn nó level đó sang cái máy bay ném bom để chúng ta đi chơi các màn chơi chiến dịch mà có pháo hắc quạ hoặc dàn phóng tên lửa của hắc quạ, hoặc thậm chí là bộ binh của hắc quạ luôn. Chúng ta ném được thì chúng ta sẽ giảm cái hỏa lực mà chúng gây ra cho các đơn vị của chúng ta rất là nhiều nhá. Thế nên là cái đơn vị máy bay ném bom này là nên được đẩy lên 7.1 sớm trước tiên. Mình nghĩ là như mình cho rằng là như thế, trước tiên để chúng ta lấy được phần hỏa lực trên không trước. Đó. Thế thì sau khi có được các đơn vị 7.1 đầu tiên như thế rồi thì đến đơn vị 7.1 thứ hai này, đến đơn vị 7.1 thứ ba này, thì các bạn có 3 cái đơn vị 7.1 của một phe rồi ấy, thì lúc đó chúng ta mới định hướng đưa lên hiện đại để chúng ta. Rồi sau đó đến đơn vị 7.1 thứ hai thì mình hoàn toàn có thể điều chỉnh được các đơn vị mình mong muốn. Và đến đơn vị 7.1 thứ ba mình lại điều chỉnh tiếp. Thì từ 3 cái đơn vị 7.1 đó mình mới bắt đầu ghép lên hiện đại, ghép lên 7.2. Thế thì nếu như các bạn chơi pháo thì bạn muốn chơi pháo xanh thì đến đơn vị 7.1 thứ hai hoặc là đến đơn vị 7.1 thứ ba chúng ta đầu tư vào pháo xanh cũng chưa muộn. Hoàn toàn chưa muộn. Sau đó là mình sẽ sử dụng cái đơn vị pháo xanh 7.1 đó cùng với 2 cái đơn vị 7.1 khác kia mà mình đã dùng từ ban đầu để mình ghép nó lên là thành đơn vị pháo 7.2, là mình có thể đem ra chiến trường, là mình có thể tiến lên hiện đại. Đúng không ạ? Đó, nhưng mà trước khi muốn tiến lên hiện đại thì mình phải trải qua cái giai đoạn là 3 con 7.1 đó. Thì lời khuyên duy nhất là chúng ta nên chọn 3 con 7.1 khác nhau của cùng một phe nhé. Để làm gì ạ? Để chúng ta có thể tận dụng tối đa được cái việc là nâng cấp cái ở trong cái phần này này, phần cẩm nang này. Khi mà chúng ta đẩy nó lên 7.1 thì chúng ta sẽ có phần thưởng và cái điểm có cái phần thưởng này. Đấy, để chúng ta lấy thêm được một chút cái thẻ này. Và cái thứ hai là sau này nó có cái bản đảo ngược, thì chúng ta dùng cái vé đảo ngược đó để đảo ngược các quân đội về 7.1, nó sẽ đỡ tốn vé hơn so với khi chúng ta đảo các đơn vị 7.0 nhá. Đó. Thế thì với những tình huống này, nếu như sau này mà bạn này vẫn muốn chơi những cái đơn vị xe tăng của phe Đức ấy, thì cái đơn vị 7.1 tiếp theo của phe Đức bạn có thể chọn diệt tăng, hoặc là xe tăng hạng siêu nặng, hoặc là xe tăng hạng trung. Đó. Đó, và đơn vị 7.1 thứ ba là bạn có thể chơi tiêm kích của 7.1. Đó, sau bắt đầu là bạn mới ghép là hoặc là bạn chơi pháo chống tăng của cùng cái phe này. Đấy, sau đó thì bạn muốn lên đến hiện đại, bạn muốn chơi xe tăng ở trên hiện đại thì bạn có thể hoàn toàn là ghép là gì? Ghép con bộ binh này cộng với con pháo chống tăng này vào cái con xe tăng chiến đấu chủ, vào cái con hạng trung này để đẩy nó lên 7.2, và từ 7.2 thì mình lên tiến lên hiện đại là xe tăng chiến đấu chủ lực. Ok. Rồi, một cái câu hỏi mà bạn này đặt cho mình đấy là có nên đầu tư vào xe tăng hạng siêu nặng hay không?
Thì trong giai đoạn khởi đầu này mình khuyến cáo các bạn là không nên đầu tư, bởi vì bản thân cái tài khoản của bạn đã có phòng trưng bày cực kỳ thấp, cho nên chúng ta bỏ qua cái suy nghĩ là dùng cái đơn vị để làm bao cát để hấp thụ hỏa lực đi. Mà trong giai đoạn đầu đến khi mà các bạn có đơn vị hiện đại đầu tiên thì xe tăng chiến đấu chủ lực nó vẫn phát huy rất tốt vai trò của nó trong việc là đỡ đòn này, thậm chí là tấn công các căn cứ mà không cần pháo binh luôn. Đó, các bạn chỉ cần tạo một tập đoàn quân có 15 con xe tăng chiến đấu chủ lực ở dạng hiện đại là chúng ta có thể đi đốt căn cứ rất tốt rồi. Cho nên là không cần phải có đơn vị xe tăng hạng siêu nặng ngay trong giai đoạn đầu này làm gì cả. Bởi vì sao? Một phần là gì? Nó vừa là khó kiếm. Đấy, mà chúng ta đợi phôi để tìm đến nó thì nó rất yếu. Và cái thứ hai là bạn không có phòng trưng bày tốt, tức là bạn không định hướng là mình sẽ tiêu tiền vào phòng trưng bày để nâng cấp cái nội công của nó lên ấy. Thì việc bạn có một đơn vị xe tăng hạng siêu nặng 7.2 nó cũng giống như là giao cho một anh lực sĩ nhưng mà không có giáp. Đấy, đấu với lại một anh người tí hon khoảng độ 50 cân thôi nhưng mà full giáp đầy đủ ấy. Đấy, thì liệu rằng là có thắng được không? Chắc chắn là không rồi, đúng không ạ? Ok, cho nên là chốt cái xây dựng quân đội ở đây thì bạn hoàn toàn có thể chơi được xe tăng hạng siêu nặng, nhưng mà tính về sau đi, có thể nó sẽ là đơn vị 7.1 hoặc là 7.2 thứ hai hoặc là 7.2 thứ ba, tức là các bạn chơi cỡ được khoảng 1 năm thì chúng ta mới bắt đầu có thể quay trở lại để xây dựng cái đơn vị xe tăng hạng siêu nặng trở lên, thì lúc đó nó sẽ là ok nhé. Đó, còn lực lượng hải quân thì có lẽ là bạn nên chưa lên, có thể nâng được nhưng mà nó cũng tốt thôi. Nhưng mà thực ra là nó có thể giúp bạn tiến một chút các map ở trong giai đoạn đầu của chiến dịch hải quân. Nhưng về sau, về lâu về dài thì cái đơn vị này nó sẽ khó hơn so với việc là bạn có một đơn vị tàu sân bay. Nó sẽ giúp cho mình tấn công tầm xa và nó giúp cho mình clear được cái màn chơi chiến dịch nó dễ hơn rất là nhiều nhá. Ok. Rồi, kết thúc cái vấn đề mà xây dựng đội hình ở đây thì có lẽ là sẽ phải đợi các bạn này thêm một khoảng thời gian, chắc tầm 1 tháng đi hoặc là 2 tháng đi, để chúng ta sẽ xem cái tiến triển của bạn này đến đâu. Và cuối cùng mình thấy ở trong video clip này có một cái điểm khá là sai sót, đó là anh chàng này đang tích trữ rất nhiều các cái xu đồ uống là dạng quầy bia, mà trong vòng tháng vừa rồi, 2 tháng vừa rồi anh ta đã bỏ qua cái xu quầy rượu, hoặc là có thể là anh ta mới trải qua được một đợt của quầy rượu thôi. Nhưng mà tại sao anh ta không đổi tất cả những cái xu quầy bia này sang cái quầy rượu, sau đó lại tích tiếp đến tháng thứ 3 chúng ta mới bắt đầu dùng? Lý thuyết ở đây là gì? Bạn cần 120 cái xu bia ít nhất này, hoặc là tối đa cũng được. Đấy, 120 xu bia để đến khi mở quầy rượu này ra này, cái quầy ở đây này là chúng ta sẽ đổi nó sang thành 40 cái xu rượu. Nhưng 40 cái xu đó chúng ta không dùng ngay, chúng ta không tham gia. Đấy, đến cái tháng mà nó có xuất hiện các cái quầy rượu ấy, mình không tham gia. Đến tháng thứ 3, tức là sau 75 ngày chơi game, chúng ta bắt đầu xuất hiện những cái sĩ quan. Đây này, những cái sĩ quan đây này, trong quầy rượu khỏe này này. Đấy, nếu như bạn định chơi pháo thì bạn có thể chọn hắc quản gia để làm sĩ quan khởi đầu nhé, hoặc là nữ thần tự do. Nhưng mà mình sẽ nghiêng về hắc quản gia hơn, bởi vì cô nàng này sẽ có cái đây này, có cái thế hệ này cao hơn thì nó sẽ tốt hơn nhá. Thì đến cái tháng thứ 3, tức là bây giờ đang 73 ngày thì chắc độ may kia thôi. Đó là nó sẽ mở ra cái sĩ quan quầy rượu, là chúng ta sẽ dùng 40 cái xu đó để mở trước. Sau đó bạn vẫn còn một lượt đổi 120 cái xu nữa. Đấy, lại có một lượt đổi 120 xu nữa, tức là chúng ta sẽ cần là 240 xu nha. Đó, nhưng mà nếu như bạn để như thế này ấy, thì bạn chỉ đổi tối đa được 120 xu thôi, và bạn lại phải đợi tiếp tục đến tháng tiếp theo. Đấy, thì chúng ta mới lại có cơ hội dùng 120 xu đó. Nên nếu như mà chúng ta có cơ hội đổi trước, đấy, 120 xu ra 40 xu, sau đó tích lũy ở đó, đến tháng này này bắt đầu mở quầy rượu này. Đấy, thì chúng ta mới bắt đầu dùng luôn. Đây này. Đó, tuyệt vời nhá. Đó, thì mình dùng luôn dùng luôn 40 xu rượu đó, sau đó lại hết rồi lại tiếp tục đổi 40 xu rượu khác. Vậy là chúng ta đã có cơ hội mở được 80 xu. Đó, nhá, rất là tuyệt vời. Thì lúc đó mở 80 xu thì các bạn đừng mở hết, chúng ta chỉ mở đến xu thứ 66 thôi. Đó, 66 thôi là được rồi nhá. Xu thứ 66 là chúng ta sẽ nhận thêm hàng ngày được mấy xu nữa là đạt mốc 70 rồi. Số xu thừa bạn lại để đến tháng sau. Đó là cách mà các
các bạn nên tối ưu hóa cái phần xu rượu này, chứ để như thế này là hơi phí. Ok, rồi mình xem qua những thông tin về tài khoản bạn này thì những cái vấn đề về xây dựng đội hình hoặc là xây dựng công trình hoặc là nghiên cứu thì thấy là khá là ok, chứ cũng không có gì đáng bàn cả nhỉ. Rồi có lẽ là sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong cái video clip tiếp theo với một tài khoản khác, hoặc là sau này chúng ta có cơ hội quay trở lại tài khoản này cỡ khoảng độ 3 tháng nữa đi, để xem anh chàng này sưu tập đội hình và xây dựng nó sẽ ra làm sao nhá. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Cảm ơn bạn đã cho mình mượn cái tài khoản để chúng ta có thể có được một cái góc nhìn mới về những người chơi mới ở các máy chủ mới. Thôi còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Goodbye.